đây là không có Facebook nữa, chứ nếu mà không lên xin buồn là các bạn nào buồn là cái lúc mà lúc thì chúng đi chẳng có gì kiểu gì thì vào mình xem cái gì đó có gì đấy cái wifi để cháu vào trong phòng này nó mất, thế là cô muốn xem phim cũng không xem được, thi thoảng lại mò ra ngồi ghế như này để xem thì đau lưng, ngồi cả ngày rồi. Ở phòng khách có salon một nơi rồi thì đi đâu mà ngồi ghế cứng mỏi lắm, cái này sở thích để nó mỏi, cảm giác nó không phải là thư giãn, không phải cổ khô ấy, đúng không? Cái tuần này là cháu bận á. Cô đi Mộc Châu ấy ạ? Đang đi Mộc Châu. Cô chú đi Mộc Châu ạ?